Chào đón các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Một số nhà hàng mà Cương thấy ở thành phố Hồ Chí Minh ta có đó là món tôm hùm mentayaki, hay là tôm càng mentayaki, hay là chí ít là cá hồi mentayaki nữa ha. Nhưng mà hôm nay do là Cương có được cái nguyên vật liệu rất là ngon, đó là cá sơn thóc, còn gọi là kinmedai. Các kinmedai này Cương sẽ đem nướng cùng với sốt mentayaki để xem nó như thế nào nha. Nào chúng ta cùng bước qua sơ về nguyên vật liệu chúng ta có ngày hôm nay. Đó chính là mentaiko, cá kinmedai fillet, miso trắng và mayonnaise. Nào chúng ta cùng bước vào phần chế biến nha các bạn. Rồi trước hết chúng ta sẽ xử lý cái phần trứng cá mentaiko như thế nào. Nó dễ lắm, các bạn chỉ cần lấy cái muỗng, bạn kéo ra ha, bạn lấy phần trứng ra ngoài. Rồi tiếp theo mình sẽ cho mayonnaise rồi ha. Khoảng 50g mayonnaise này. Như vậy thôi ha, 50g mỗi loại, các bạn trộn đều lên. Thế là mình được sốt mentayako thần thánh. Rồi tiếp theo mình sẽ xử lý phần cá này nha. Phần cá này mình cắt cho nó vuông đều lại. Lưu ý là các bạn nên khứa phần da để làm chi khi mà các bạn nướng á, phần da này nó không có bị rãnh lên, làm cho cái miếng cá của mình nó bị xấu. Cộng thêm là miếng cá mình nó cũng mau chín hơn đó các bạn. Bây giờ mình sẽ nướng phần da trước. Để nướng phần da thì các bạn có thể cho vào một ít dầu trên mặt cá như thế này, nêm một ít muối nữa, các bạn cho vào nướng. Sau khi mà cái miếng cá của mình đã chín khoảng 70% mà mình trở lại như vậy rồi á, thì mình sẽ cho sốt lên trên nha. Nướng cho tới khi mà cái sốt này nó nóng lên luôn, là đồng thời lúc đó miếng cá của mình nó đã chín rồi. Khi khói bắt đầu bốc lên nhiều như vậy nè là mình đã biết được là cái mỡ cá nó bắt đầu nó tiết ra rất là nhiều rồi, có nghĩa là con cá mình nó đã đạt rồi ha. Thì lúc đó mình sẽ dùng cái bình khò này, mình khò cái phần sốt của ở trên cho nó cháy xém lên, nhìn nó hấp dẫn hơn nha các bạn. Như vậy là Cương đã hoàn thành món cá sơn thóc nướng mentayaki này của mình rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Hẹn gặp lại các bạn mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần nha.